Xin chào bạn. Hôm nay, chúng ta cùng đến với câu chuyện về Mary Wollstonecraft, người phụ nữ đã cất tiếng nói trong thời đại mà phụ nữ không được phép lên tiếng. Một thời đại mà tri thức là đặc quyền của đàn ông và sự im lặng là phẩm hạnh duy nhất được mong đợi ở phụ nữ. Mary sinh ra vào một buổi sáng mùa xuân thế kỷ 18 ở ngoại ô London. Ánh sáng buổi sớm tràn qua khung cửa gỗ, soi lên khuôn mặt của một đứa trẻ sẽ lớn lên để đối đầu cả thế giới. Nhưng khi ấy, không ai biết rằng cô bé mảnh khảnh ấy lại mang trong mình một ngọn lửa sẽ làm rung chuyển những định kiến đã tồn tại hàng trăm năm. Thời thơ ấu của Mary là một chuỗi những ngày chông chênh giữa bóng tối. Cha cô, một người đàn ông nghiện rượu, dễ nổi giận. Mẹ cô, người phụ nữ hiền lành, chịu đựng và tin rằng im lặng là cách để giữ gia đình yên ổn. Đêm nào, Mary cũng nghe tiếng tranh cãi, tiếng vỡ của ly rượu và tiếng nức nở bị nén lại trong căn nhà gỗ lạnh lẽo. Từ rất sớm, cô đã hiểu rằng im lặng đôi khi không phải là đức hạnh, mà là gông cùm. Khi lớn lên, Mary bắt đầu tìm đến sách, người bạn duy nhất không bao giờ đánh giá cô. Cô đọc tất cả những gì có thể tìm được: triết học, văn học, khoa học và những bản dịch về tư tưởng của Rousseau, người mà cô vừa kính trọng vừa phản bác. Trong căn phòng nhỏ, Mary thắp lên một cây nến, ngồi hàng giờ bên trang giấy ghi lại những suy nghĩ đầu tiên của mình. Rằng phụ nữ không phải sinh ra để làm vật trang trí cho xã hội, mà là một tâm trí có lý trí, một trái tim có quyền được học hỏi và được sống như con người. Nhưng vào thời ấy, một người phụ nữ viết về chính trị, triết học hay tôn giáo chẳng khác nào dám cầm ngọn đuốc bước vào giữa đêm tối của những định kiến. Cô bị cười nhạo, bị gọi là điên rồ, bất hiếu, nổi loạn, chống lại tự nhiên. Người ta bảo rằng tri thức làm phụ nữ xấu đi và sự hiểu biết khiến họ trở nên khó yêu. Mary lặng lẽ ghi vào sổ: nếu sự ngu dốt là điều làm phụ nữ được yêu, thì tôi chọn cô đơn cùng ánh sáng của lý trí. Có lẽ chính khoảnh khắc ấy, ánh sáng đầu tiên trong Mary được thắp lên. Không phải ánh sáng của một ngọn đuốc rực rỡ, mà là ánh sáng của một ngọn nến, nhỏ bé, kiên định, soi vừa đủ cho một người nhìn thấy con đường của chính mình. Cô bắt đầu viết, dạy học và tự nuôi sống bản thân, điều gần như chưa từng có với phụ nữ ở thế kỷ ấy. Cô tin rằng, chỉ khi phụ nữ tự đứng vững, họ mới có thể được tôn trọng. Không ai có thể trao tự do nếu ta không dám mở khóa xiềng bằng chính tay mình. Một buổi tối, Mary viết trong nhật ký: phụ nữ không cần được nâng niu như hoa, mà cần được tôn trọng như một linh hồn có trí tuệ. Ngoài trời, cơn mưa nhỏ rơi đều. Ánh nến trong phòng lung linh, chiếu sáng những tờ giấy đầy chữ. Mỗi giọt mưa như rửa trôi một lớp bụi định kiến trên cửa sổ tâm hồn. Mỗi dòng chữ của Mary như một tia sáng len qua khe cửa, rọi xuống con đường mà hàng triệu phụ nữ sau này sẽ bước. Mary sống giản dị, cô không mưu cầu danh vọng. Điều cô mong chỉ là một thế giới biết lắng nghe. Nhưng trong một xã hội mà quyền lực gắn chặt với giới tính, ngọn lửa của cô bị xem như mối nguy. Khi Mary nói về bình đẳng, người ta gọi cô là kẻ phá vỡ trật tự tự nhiên. Khi cô nói về giáo dục cho phụ nữ, người ta chế nhạo rằng đàn bà học nhiều rồi cũng chỉ để dạy con, có gì khác đâu. Cô mỉm cười buồn, rồi đáp: chính vì họ dạy con nên họ càng cần được học. Những lời nói ấy như mũi tên bay ngược chiều gió. Không nhanh, không mạnh, nhưng đủ sắc để cắm vào ký ức của thời đại. Và rồi, Mary nhận ra một điều sâu sắc, rằng sự thay đổi thật sự không đến từ những cuộc chiến ngoài kia, mà đến từ ánh sáng bên trong mỗi con người. Từ khả năng nhìn thấy sự thật, dù đau đớn đến đâu. Ánh sáng ấy không chỉ soi cho cô, mà còn soi cho những người phụ nữ cùng thời. Những người vẫn tin rằng số phận của mình đã được định sẵn. Cô viết không chỉ để phản đối, mà để thức tỉnh. Không phải để chứng minh phụ nữ giỏi hơn, mà để chứng minh họ cũng là con người, đủ để nghĩ, để mơ, và để chọn con đường cho riêng mình. Thế giới khi đó chưa sẵn sàng cho Mary. Nhưng lịch sử không cần sự sẵn sàng. Nó chỉ cần một người dám thắp sáng ngọn đèn đầu tiên. Và trong bóng tối ấy, Mary Wollstonecraft đã thắp ngọn nến của lý trí, đặt nó lên bàn, và bắt đầu viết những dòng chữ sẽ làm thay đổi cả thế giới. A Vindication of the Rights of Women. Cô biết, ngọn đèn nhỏ ấy sẽ lung lay trước gió, sẽ bị dập tắt bởi định kiến, bởi sự nhạo báng, bởi quyền lực nam giới. Nhưng cô vẫn thắp nó lên, vì trong sâu thẳm, Mary hiểu rằng một ánh sáng nhỏ
còn hơn cả nghìn năm bóng tối. Và thế là, trong căn phòng hẹp giữa London đầy sương, một người phụ nữ cầm bút đã mở ra một chương mới cho nhân loại. Năm ấy, London như chìm trong sương và khói. Trên những con phố lát đá ẩm ướt, người ta nói về cách mạng ở Pháp, về tự do, về quyền con người. Nhưng trong những cuộc trò chuyện đó, không ai nhắc đến phụ nữ. Mary Wollstonecraft ngồi bên cửa sổ nhỏ, nhìn ra dòng người qua lại. Trong tay cô là cuốn sổ dày cộp, giấy đã ố vàng bởi mưa sương và ánh nến. Trên từng trang giấy, cô viết không phải bằng mực, mà bằng lòng can đảm. Thứ mà ít người phụ nữ nào thời ấy dám mang theo. Cô tin rằng, nếu con người được sinh ra với lý trí, thì phụ nữ cũng vậy. Cô tin rằng tri thức là quyền cơ bản, không phải đặc ân. Và cô tin rằng không một xã hội nào có thể thật sự công bằng nếu một nửa nhân loại bị tước mất cơ hội được nghĩ. Với niềm tin ấy, cô bắt đầu viết cuốn sách mà sau này sẽ được xem là cột mốc trong lịch sử tư tưởng. A Vindication of the Rights of Women. Ban đầu, Mary không có ý định trở thành người tiên phong. Cô chỉ muốn viết ra những gì trái tim mách bảo, như một cách để bảo vệ phẩm giá của chính mình. Nhưng đôi khi, sự thật khi được nói ra, dù không nhằm vào ai, cũng đủ để khiến cả thế giới run rẩy. Trong căn phòng nhỏ, ánh nến lay động theo từng nét bút. Mỗi khi gió thổi qua, bóng của cô đổ dài lên tường, tựa như hình ảnh của một chiến binh đơn độc, với vũ khí duy nhất là ngòi bút và niềm tin. Mary viết rằng, phụ nữ không yếu đuối, họ chỉ bị dạy phải yếu đuối. Nếu họ được học như đàn ông, họ cũng sẽ sống với phẩm giá của lý trí. Câu chữ của cô như những tia sáng nhỏ xuyên qua lớp sương mờ của định kiến, nhưng ánh sáng nào cũng phải trả giá. Khi bản thảo được xuất bản, nó gây chấn động. Một số người đàn ông tức giận, một số khác bật cười, nói rằng đó là sự điên rồ của một người đàn bà muốn làm đàn ông. Có kẻ còn viết trên báo rằng phụ nữ như Mary chỉ làm xấu đi hình ảnh của giống loài họ. Nhưng trong bóng tối của những lời nhạo báng ấy, ánh sáng trong Mary càng sáng hơn. Cô không đáp trả bằng giận dữ. Cô không đòi chiến đấu bằng vũ lực. Cô chỉ tiếp tục viết, vì cô biết sức mạnh thật sự không nằm ở tiếng hét, mà nằm trong sự kiên định của người vẫn dám nói khi cả thế giới bảo im. Đêm ấy, gió nổi lên. Ánh nến trong phòng lắc lư, chiếu lên trang giấy dòng chữ. Sự tự do không phải là món quà, mà là kết quả của sự thức tỉnh. Mary khẽ mỉm cười. Cô biết gió sẽ làm ngọn lửa trao đảo, nhưng cũng chính gió khiến ngọn lửa biết kiên cường hơn. Những ngày sau, cô nhận được thư từ khắp nơi. Có những người phụ nữ viết rằng họ cảm thấy được nhìn thấy lần đầu tiên. Có người nói, cuốn sách khiến họ dám mơ về một thế giới khác, nơi họ không bị xem như món trang sức trong phòng khách, mà là người có tư tưởng, có linh hồn, có ước mơ. Một buổi chiều mùa thu, Mary bước ra ngoài, nhìn lên bầu trời xám của London. Mây nặng trĩu, nhưng phía xa kia, một vệt sáng mảnh khảnh đang len qua tầng mây. Ánh sáng ấy không rực rỡ, nhưng kiên định như chính cô. Cô thầm nghĩ, ánh sáng không cần phải chói, chỉ cần đủ để dẫn lối cho người khác. Thế giới dần chú ý đến Mary, nhưng danh tiếng ấy mang nhiều cay đắng hơn vinh quang. Cô bị công kích, bị bôi nhọ, bị xem như biểu tượng của sự phản loạn. Thế nhưng, Mary hiểu rõ, sự phản loạn của cô không nhắm vào đàn ông, mà nhắm vào sự bất công trong cách con người đối xử với nhau. Cô từng nói với một người bạn thân rằng, tôi không chiến đấu chống lại đàn ông. Tôi chỉ chiến đấu chống lại bóng tối đã khiến họ không nhìn thấy phụ nữ như con người. Đó là một câu nói vừa hiền, vừa kiêu hãnh, và nó khiến người ta im lặng. Nhiều năm sau, khi những bản sao của Rights of Women được lan truyền khắp châu Âu, ngọn đèn của Mary đã chiếu sáng xa hơn cô tưởng. Những người phụ nữ trẻ bắt đầu đọc, bắt đầu viết và bắt đầu tự hỏi, tại sao ta lại phải im lặng khi có lý lẽ? Ở góc nhỏ của một quán cà phê Paris, một triết gia trẻ nói với bạn mình, người phụ nữ ấy viết bằng sự dũng cảm mà cả trăm người đàn ông không dám có. Và dù Mary chưa từng tự gọi mình là người tiên phong, lịch sử đã gọi tên bà như thế. Vì đôi khi, tiên phong không phải là người đi đầu, mà là người dám bước đi khi chưa ai tin có con đường. Ánh sáng của Mary không làm tan biến bóng tối, nhưng nó khiến bóng tối không còn tuyệt đối. Giống như ngọn đèn giữa đêm, dù nhỏ bé, vẫn khiến người ta tin rằng bình minh sẽ đến. Trong một lá thư gửi cho em gái, Mary viết, chị không sợ bị cô lập.
Chị chỉ sợ rằng ánh sáng của mình chưa đủ để một người khác nhận ra giá trị của họ. Có lẽ đó là câu nói định nghĩa rõ nhất về con người Mary Wollstonecraft, không phải nhà cách mạng, không phải triết gia, mà là người giữ đèn trong đêm, thắp sáng cho những ai đang đi tìm bản thân. Cô không biết rằng hàng trăm năm sau, tư tưởng của mình sẽ trở thành nền tảng cho phong trào nữ quyền khắp thế giới. Cô chỉ biết, mỗi dòng chữ viết ra đều là một giọt sáng nhỏ, và ánh sáng, dù nhỏ, cũng là ánh sáng. Sau khi A Vindication of the Rights of Women được xuất bản, Mary Wollstonecraft bước vào một giai đoạn mới trong đời. Một giai đoạn mà ánh sáng cô thắp lên bắt đầu gặp ngọn gió của thế gian. Những người từng ca ngợi cô nay quay lưng. Báo chí không chỉ phê phán tư tưởng của cô, mà còn bới móc cả đời tư, như thể muốn chứng minh rằng người phụ nữ dám suy nghĩ thì không thể sống một đời đúng đắn. Trong mắt xã hội, Mary không còn là người viết, mà là biểu tượng của sự nổi loạn. Nhưng trong lòng cô, ngọn lửa vẫn cháy. Không còn dịu dàng như ánh nến, nó trở thành ngọn lửa của kiên định, của niềm tin rằng mọi hy sinh đều có giá trị. Một đêm mùa đông, gió rít qua khung cửa, Mary ngồi một mình trong căn phòng trống, trên bàn chỉ còn lại cây bút, cuốn sổ và vài trang giấy chưa khô mực. Cô viết, người ta có thể dập tắt một ngọn đèn, nhưng không thể dập tắt ánh sáng đã đi vào tâm trí. Ngoài trời, tuyết rơi trắng xóa. Cô nghe tiếng gió gào, tiếng lá khô bị cuốn trôi và cảm nhận được sự cô độc len vào từng hơi thở. Nhưng thay vì sợ hãi, cô lại thấy bình tĩnh lạ thường. Bởi có lẽ, chính trong cô độc, con người mới thật sự đối diện với ánh sáng bên trong. Mary từng yêu, từng thất vọng, từng tan vỡ. Cô đã yêu một nhà tư tưởng, người mà cô tưởng rằng sẽ hiểu mình. Nhưng ông ta lại bỏ rơi cô khi bị dư luận tấn công. Cô mang thai, cô đơn và gần như bị cả xã hội ruồng bỏ. Trong thời ấy, một người phụ nữ không chồng mà có con là tội lỗi không thể tha thứ. Cô không chối bỏ, cũng không biện minh. Cô chỉ viết, nếu yêu thương là sai, thì tôi chọn sai để còn là người. Ánh sáng trong Mary giờ đây không còn là ngọn nến trong đêm, mà là ngọn lửa bị vây quanh bởi bóng tối. Bóng tối của định kiến, của cô độc, của những ánh nhìn khinh miệt. Nhưng chính trong ngọn lửa ấy, cô tìm thấy sức mạnh của lòng nhân. Thứ ánh sáng không thể bị dập tắt. Cô chăm sóc con gái bằng đôi tay gầy yếu, dạy con đọc, dạy con viết, và dạy rằng, con đừng bao giờ sợ suy nghĩ, vì khi con nghĩ, con đang sống như một con người thật sự. Đứa trẻ ấy, Mary Shelley, sau này trở thành tác giả của Frankenstein, người phụ nữ viết nên câu chuyện về con quái vật, khát khao được yêu thương, và có lẽ sâu thẳm. Đó cũng là tiếng vọng từ trái tim người mẹ. Thế giới quay lưng, nhưng Mary không tắt lửa. Cô viết tiếp, cô dịch sách, cô giảng dạy. Cô không còn viết để được lắng nghe, mà viết để giữ cho ánh sáng trong tim không tắt. Một lần khi có người hỏi, điều gì khiến cô vẫn tiếp tục, dù bị tất cả chống lại? Mary chỉ mỉm cười và nói, vì nếu tôi dừng lại, thì ngọn lửa này sẽ chỉ còn là tro tàn. Trong mỗi đêm dài, ánh lửa ấy vẫn cháy. Nhỏ thôi, nhưng đủ để sưởi ấm cho những người đang tìm lối giữa bóng tối. Cô không cố trở thành biểu tượng, cô chỉ sống thật với lẽ phải trong lòng. Càng bị chỉ trích, Mary càng hiểu rằng ánh sáng không thể chứng minh bằng lời, nó chỉ có thể được nhận ra khi người khác bước ra khỏi bóng tối của chính họ. Và rồi một buổi sáng mờ sương, Mary bị bệnh nặng sau khi sinh đứa con thứ hai. Căn phòng nơi cô nằm tràn ngập ánh sáng yếu ớt xuyên qua rèm trắng. Người ta kể rằng trong những giây phút cuối cùng, Mary nhìn ra cửa sổ, nơi ánh mặt trời đang cố gắng len qua tầng mây, và thì thầm, ánh sáng không bao giờ biến mất, nó chỉ đi tìm một trái tim khác để trú ngụ. Câu nói ấy sau này trở thành biểu tượng cho cả cuộc đời bà. Một ngọn lửa cháy hết mình cho tri thức, cho bình đẳng, cho lòng nhân. Sau khi Mary qua đời, những kẻ từng chỉ trích bà vẫn tiếp tục phán xét. Nhưng thời gian như một ngó dài đã làm mờ đi những tiếng ồn, chỉ để lại ánh sáng. Bởi sự thật luôn có cách của riêng nó để tồn tại. Hàng chục năm sau, khi phong trào nữ quyền bắt đầu nhen nhóm, người ta tìm lại những trang viết cũ của Mary. Những dòng chữ từng bị xem là điên rồ giờ được đọc lại bằng lòng kính trọng. Những ý tưởng từng bị gạt bỏ giờ được xem là nền móng cho cả một thế kỷ khai sáng mới. Người ta nói, lịch sử có trí nhớ của nó. Và trí nhớ ấy luôn dành chỗ cho những ai dám thắp sáng, dù trong thời khắc tăm tối nhất.
Mary Wollstonecraft, người từng bị xem là kẻ nổi loạn, giờ được gọi là người mẹ của phong trào nữ quyền hiện đại. Nhưng nếu có thể nói, có lẽ bà chỉ mỉm cười và đáp: tôi không muốn được nhớ đến như một biểu tượng. Tôi chỉ muốn thế giới học cách nhìn phụ nữ như con người. Ngọn lửa của Mary không chỉ đốt cháy định kiến mà còn sưởi ấm trái tim những ai đã từng bị xem thường, bị lãng quên, bị im lặng bắt buộc. Và có lẽ đó là chiến thắng lớn nhất của bà. Một chiến thắng không bằng vũ khí, không bằng tiếng hô, mà bằng ánh sáng nhân từ của một người tin vào trí tuệ con người. Nhiều năm đã trôi qua kể từ khi Mary Wollstonecraft rời khỏi thế giới. Thân xác bà tan vào đất, nhưng ánh sáng mà bà thắp lên vẫn chưa từng tắt. Ngọn lửa cô đơn trong căn phòng nhỏ ở London giờ đã trở thành bình minh của một thời đại mới. Buổi sáng ở thế kỷ 19, khi mặt trời dần ló dạng trên những mái nhà châu Âu, một nhóm phụ nữ trẻ ngồi quanh bàn, đọc lại những dòng chữ mà Mary từng viết. Họ lặng im. Mỗi con chữ như ánh sáng soi qua lớp bụi dày của thời gian, chiếu vào những tâm hồn đang khao khát được sống thật với chính mình. Một cô gái đặt tay lên trang sách và thì thầm: cô ấy đã viết điều này cho chúng ta. Câu nói ấy vang lên nhẹ, nhưng rơi sâu. Vì trong từng con chữ, họ không chỉ thấy tư tưởng, mà còn thấy trái tim của một người phụ nữ từng đau, từng yêu, từng hy vọng. Khi phong trào đòi quyền bầu cử cho phụ nữ bắt đầu lan khắp nước Anh, nhiều người nhắc lại tên Mary Wollstonecraft. Không phải như một biểu tượng cứng nhắc, mà như một người đã gieo hạt giống đầu tiên của ánh sáng. Người ta hiểu rằng, không có bình minh nào tự nhiên xuất hiện, mỗi tia sáng đều được sinh ra từ một ngọn đèn đã cháy hết mình trong đêm. Mary Shelley, con gái của Mary Wollstonecraft, lúc ấy đã trưởng thành và trở thành một nhà văn nổi tiếng. Cô hiểu rõ hơn ai hết rằng ánh sáng mà mẹ cô thắp lên không chỉ thuộc về phụ nữ, mà thuộc về tất cả những ai dám sống thật với lẽ phải. Cô viết trong nhật ký: tôi luôn thấy ánh sáng của mẹ mình trong từng trang sách, không phải ánh sáng chói lòa, mà là thứ ánh sáng khiến trái tim lặng đi vì biết ơn. Trong bức tranh rộng lớn của lịch sử, tư tưởng của Mary dần len vào giáo dục, chính trị và văn học. Người ta bắt đầu nói đến bình đẳng, tự do, giáo dục cho mọi người, không còn như điều xa xỉ, mà như một nhu cầu của nhân loại. Dòng ánh sáng ấy len lỏi qua từng thế hệ, từ bàn tay người mẹ dạy con học chữ, đến người thầy dám để học trò gái được cất tiếng nói. Không ai biết chính xác khi nào ánh sáng ấy trở thành ngọn bình minh thật sự, nhưng ai cũng cảm nhận được rằng thế giới đã sáng hơn một chút. Trên bầu trời nhân loại, những tia sáng đầu tiên ấy hòa quyện với vô vàn giọng nói khác. Những phụ nữ, những người nghèo, những kẻ bị quên lãng. Tất cả họ, dù khác thời, khác nơi, đều mang trong tim một phần ánh sáng mà Mary đã thắp lên. Có một điều đặc biệt trong lịch sử: ánh sáng thật sự không bao giờ ồn ào. Nó không chiếu rọi bằng vinh quang hay danh hiệu, mà bằng sự kiên định thầm lặng của những người tin vào điều đúng. Mary đã đi xa, nhưng lý tưởng của bà sống trong những trái tim biết nghĩ. Và chính điều đó khiến cái chết của bà không phải là dấu chấm, mà là dấu phẩy đầu tiên của một chương mới. Giữa thế kỷ 19, một nữ triết gia người Mỹ, Margaret Fuller, viết trong bài luận của mình rằng: không có Mary Wollstonecraft, chúng ta sẽ không có ngôn ngữ để nói về tự do của phụ nữ. Đó là một lời tri ân giản dị, nhưng sâu sắc như ánh bình minh đầu tiên rọi xuống mặt nước sau cơn bão đêm dài. Ánh sáng mà Mary để lại không chỉ dành cho phụ nữ, mà còn cho những người đàn ông dám học cách lắng nghe. Bởi bình đẳng như Mary từng viết, không phải là phụ nữ thắng, mà là con người được hiểu nhau hơn. Và thế là, giữa sự chuyển mình của thời đại, người ta bắt đầu nhìn nhau bằng con mắt khác, bằng sự tôn trọng, bằng tri thức, bằng lòng nhân. Không phải tất cả đều thay đổi trong một sớm một chiều, nhưng khi ánh sáng đã xuất hiện, bóng tối không còn vĩnh cửu. Buổi sáng trên dòng sông Thames, sương tan dần, mặt nước phản chiếu những tia sáng đầu tiên. Một cô gái trẻ bước đi, cuốn Rights of Women trong tay, mỉm cười với chính mình. Không ai biết tên cô, nhưng trong bước chân ấy có di sản của hàng trăm năm đấu tranh, có ánh sáng của Mary Wollstonecraft. Câu chuyện của bà không dừng ở sách, nó sống trong từng hành động nhỏ, trong cách một người phụ nữ dám nói tôi nghĩ rằng, trong ánh mắt một cô gái dám nhìn thẳng và mỉm cười.
Bởi ánh sáng thật sự không phải ở ngọn đèn, mà ở người dám tin rằng ánh sáng ấy có thể soi được chính mình. Thế giới ngày nay, dù đã đổi thay, nhưng mỗi khi con người quên mất lòng nhân và sự bình đẳng, ánh sáng của Mary lại được nhắc tên như một lời nhắc nhở, rằng tri thức và tự do không thể chỉ dành cho một nửa nhân loại. Giờ đây, khi nhìn lại, ta thấy rằng ngọn lửa của Mary không thiêu đốt ai cả. Nó chỉ sưởi ấm, chỉ dẫn đường, chỉ dạy con người cách nhìn bằng trái tim. Và như mọi bình minh sau đêm dài, ánh sáng của bà không rực rỡ chói chang, mà ấm áp, bền bỉ, đủ để con người tin rằng mọi sự thật sớm muộn gì cũng sẽ tìm thấy ánh sáng của nó. Khi lịch sử viết lại tên bà, người ta không dùng những mỹ từ hoa lệ, chỉ 3 chữ thôi, nhưng đủ nói lên tất cả. Người phụ nữ thức tỉnh. Bởi trong từng thời đại, thế giới đều cần một người như thế, một người dám thắp sáng, để những người khác nhìn thấy mình cũng có thể tỏa sáng. 200 năm đã trôi qua kể từ ngày Mary Wollstonecraft rời khỏi thế gian. Nhưng như mọi ngọn lửa thật sự, ánh sáng của bà không tàn cùng thời gian. Nó tiếp tục cháy, âm ỉ, dịu dàng nhưng bền bỉ, trong những tâm hồn biết lắng nghe tiếng nói của tự do và lòng nhân. Ngày nay, khi con người nói về quyền phụ nữ, người ta thường nhắc đến các cuộc biểu tình, các đạo luật hay những người lãnh đạo vĩ đại. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy rằng tất cả những ngọn lửa rực rỡ ấy đều được thắp lên từ một tia sáng nhỏ trong căn phòng chật hẹp nơi London sương phủ. Ngọn đèn ấy, hơn 2 thế kỷ sau, vẫn còn soi chiếu, không phải bằng lý thuyết, mà bằng tình yêu của một người tin rằng nhân loại chỉ thật sự tốt đẹp khi con người học cách nhìn nhau bằng ánh sáng. Giờ đây, trong những thư viện yên tĩnh, trong những lớp học đầy tiếng cười, trong những diễn đàn toàn cầu nơi phụ nữ cất tiếng nói, ta vẫn nghe được âm vang của Marie. Tri thức không có giới tính và tự do không thể bị giới hạn bởi thân thể. Những lời ấy giờ không còn là tuyên ngôn mà là lời nhắc nhẹ như gió thổi qua ánh đèn, để nhắc con người nhớ rằng mọi bình đẳng, mọi quyền lực đều bắt đầu từ lòng nhân và sự thấu hiểu. Mary Wollstonecraft chưa từng được phong tước, chưa từng được khắc tượng đài khi còn sống, nhưng tượng đài thật sự của bà được dựng trong ý thức của nhân loại, nơi phụ nữ được học, được yêu, được nghĩ và được làm người như đàn ông. Bên dòng thời gian, thế giới đã đi rất xa. Những người phụ nữ ở châu Phi, châu Á, châu Âu, Mỹ Latin, họ học, họ làm việc, họ lãnh đạo và họ yêu mà không sợ hãi. Mỗi khi họ đứng lên, mỗi khi họ viết một trang sách, mỗi khi họ nói tôi cũng có tiếng nói, ánh sáng của Mary lại một lần nữa được thắp sáng. Có những ngọn lửa không cần ai nhìn thấy, chỉ cần được truyền đi. Và di sản của Mary chính là như thế. Nó không ồn ào, không rực rỡ, chỉ lan tỏa nhẹ nhàng như ánh sáng sớm, chạm vào những trái tim đang mỏi mệt, và thì thầm, đừng sợ nói ra điều đúng. Nếu Mary còn sống, có lẽ bà sẽ mỉm cười hiền khi thấy thế giới hôm nay. Một thế giới mà phụ nữ có thể viết, giảng dạy, lãnh đạo và vẫn được yêu thương, được tôn trọng. Nhưng có lẽ bà cũng sẽ nhẹ nhàng nhắc nhở, đừng để tự do trở thành ảo tưởng mới. Tự do thật sự không nằm ở quyền lực, mà ở cách ta đối xử với nhau bằng sự tôn trọng và trí tuệ. Trong ánh chiều, khi mặt trời sắp lặn, ta thấy ánh sáng trải dài trên mặt nước, vàng ấm, không chói, như một lời tạm biệt dịu dàng của ngày với đêm. Ánh sáng ấy giống như tinh thần của Mary, bình thản, sâu sắc và không bao giờ biến mất. Bởi vì ánh sáng, như bà từng nói, không thuộc về ai, nó chỉ đi qua những tâm hồn đủ can đảm để giữ nó. Và trong hành trình dài của nhân loại, chính những người dám giữ ánh sáng ấy đã làm cho thế giới trở nên nhân hậu hơn. Một cô gái trẻ ở thế kỷ 21 ngồi bên cửa sổ đọc lại trang đầu tiên của A Vindication of the Rights of Women. Ngoài kia, thành phố hiện đại vẫn ồn ào, nhưng trong căn phòng ấy chỉ có ánh sáng mờ của chiếc đèn bàn và tiếng thở nhẹ của những giấc mơ chưa nói thành lời. Cô viết vào nhật ký, cảm ơn Mary. Vì đã dám nói trong thời đại mà im lặng được coi là đức hạnh. Nhờ ánh sáng của bà, con mới biết rằng đôi khi chỉ cần một người tin vào lẽ phải cũng đủ để thay đổi cả dòng chảy của thế giới. Bức thư không gửi đi, nhưng Mary chắc hẳn đã nghe thấy, vì ánh sáng, dù đã qua bao thế kỷ, vẫn tìm thấy đường trở lại với những tâm hồn biết ơn. Đó là bản chất của di sản. Nó không nằm trong bia đá, mà nằm trong ánh nhìn của người đang tiếp bước. Và trong mỗi người đang lắng nghe câu chuyện này hôm nay,
ánh sáng ấy vẫn đang được truyền đi qua lòng tôn trọng, qua sự hiểu biết và qua niềm tin rằng sự thật không bao giờ tắt. Khi đêm xuống, ánh trăng phản chiếu trên mặt hồ, vàng nhạt và yên bình. Có người nói, ánh trăng ấy là biểu tượng của Mary. Ánh sáng không tự tỏa ra, nhưng phản chiếu ánh dương đã từng soi sáng nhân loại. Có lẽ đúng vậy, vì Mary không muốn mình là mặt trời, bà chỉ muốn làm người giữ ánh sáng, để những ai lạc lối có thể nhìn thấy đường trở về với chính mình. Và thế là, mỗi khi một cô gái đứng lên bảo vệ điều đúng, mỗi khi một người đàn ông học cách lắng nghe, mỗi khi một đứa trẻ được dạy rằng giá trị không nằm ở giới tính, ánh sáng ấy lại tiếp tục được truyền. Không ồn ào, không cần được vinh danh, chỉ tồn tại như hơi thở của sự thức tỉnh. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng của câu chuyện này. Nếu lời dạy của Mary Wollstonecraft khiến trái tim bạn lắng lại đôi chút, hãy chia sẻ video này như một làn ánh sáng nhỏ đến với ai đang cần được lắng nghe và được thấu hiểu. Và nhớ đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày ta lại cùng nhau lắng nghe, thấu hiểu và sống sâu hơn với chính mình.